Hầu hết mọi người nghĩ rằng sống với mức thu nhập khoảng 120 triệu đồng một năm trở xuống là điều không thể trong bối cảnh kinh tế hiện nay. Họ tưởng rằng mình sẽ phải sống bằng mì gói qua ngày, mặc đi mặc lại vài bộ quần áo trong nhiều tháng và về cơ bản là sống như sinh viên mới ra trường mãi mãi. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng suy nghĩ đó hoàn toàn sai thì sao? Nếu tôi nói với bạn rằng với những chiến lược đúng đắn, bạn không chỉ có thể sống sót mà còn có thể sống ổn và từng bước cải thiện cuộc sống của mình, ngay cả với mức thu nhập rất thấp, trong khi vẫn tận hưởng những điều quan trọng nhất đối với bạn thì sao? Tên tôi là Quý và tôi đã dành nhiều năm giúp mọi người hiểu rằng tự do tài chính không nằm ở việc bạn kiếm được bao nhiêu tiền, mà nằm ở cách bạn sử dụng tiền của mình thông minh như thế nào. Nếu bạn quan tâm đến cách làm chủ tiền bạc của mình, bất kể mức thu nhập của bạn là bao nhiêu, hãy nhớ đăng ký kênh và nhấn nút thích video này nếu nó hữu ích đối với bạn. Đây là một điều có thể khiến bạn bất ngờ. Theo nhiều khảo sát tài chính được báo chí Việt Nam trích dẫn, một tỷ lệ rất lớn người Việt không thể xoay sở được khoảng 10 triệu đồng tiền mặt trong một tình huống khẩn cấp nếu không phải vay mượn người thân hoặc bán bớt tài sản cá nhân của mình. Trong khi đó, vẫn có những người thu nhập chỉ khoảng 60 đến 80 triệu đồng một năm nhưng đã xây dựng được quỹ dự phòng khẩn cấp và thậm chí bắt đầu đầu tư cho tương lai thông qua các kênh hợp pháp minh bạch tại Việt Nam. Sự khác biệt này không đến từ may mắn, cũng không phải do những bí quyết được truyền lại qua nhiều thế hệ trong gia đình giàu có. Điểm khác biệt nằm ở việc họ hiểu rằng sống tốt với ít tiền là một kỹ năng và bất kỳ ai cũng có thể học được nếu sẵn sàng thách thức những suy nghĩ thông thường về thế nào là một cuộc sống thoải mái. Hãy để tôi bắt đầu bằng một câu chuyện minh họa rất rõ điều này. Một người tên Vũ, bạn có thể hình dung anh ấy là một nhân viên thư viện bán thời gian với mức thu nhập khoảng 110 triệu đến 120 triệu đồng một năm. Những đồng nghiệp xung quanh anh liên tục than phiền rằng họ lúc nào cũng hết tiền, ngày nào cũng ăn những món rẻ tiền bên ngoài và không bao giờ có tiền để đi chơi. Trong khi đó Vũ lại mang theo những bữa ăn trưa tự nấu gọn gàng, trông như từ quán ăn tử tế. Thỉnh thoảng đi chơi ngắn ngày ở các tỉnh lân cận và bằng cách nào đó vẫn tiết kiệm được tiền mỗi tháng. Khi mọi người hỏi anh làm thế nào, anh mỉm cười và nói rằng anh có một hệ thống và hệ thống đó chính là điều mà chúng ta sẽ phân tích ngay hôm nay. Điều đầu tiên cần hiểu về việc sống với mức thu nhập rất thấp là nó đòi hỏi một sự thay đổi hoàn toàn cách bạn suy nghĩ về tiền bạc và giá trị. Hầu hết mọi người tiếp cận tài chính cá nhân theo hướng ngược lại. Họ kiếm được tiền, tiêu vào bất cứ thứ gì thu hút sự chú ý của họ ở thời điểm đó, rồi hy vọng cuối tháng vẫn còn dư lại một ít. Cách làm này gần như đảm bảo chắc chắn căng thẳng về tài chính, bất kể bạn kiếm được bao nhiêu tiền. Ngay cả những người có thu nhập cao hơn mức trung bình vẫn sống trong tình trạng lương về là hết bằng chính phương pháp này. Bí quyết để sống tốt với thu nhập thấp là phải có chủ đích với từng đồng tiền mình kiếm được. Điều này không có nghĩa là kham khổ, ép bản thân chịu đựng hay không bao giờ được tận hưởng cuộc sống gì cả. Nó có nghĩa là bạn phải cực kỳ có chiến lược trong việc chi tiêu và đảm bảo rằng mỗi khoản chi đều phục vụ mục đích cụ thể trong cuộc sống của bạn. Khi bạn chỉ có khoảng 120 triệu đồng một năm hoặc thấp hơn để xoay sở, sẽ không còn chỗ cho việc tiêu xài bừa bãi hay để tài chính tự vận hành theo những thói quen. Hãy cùng bàn về nền tảng cốt lõi của việc sống với mức chi phí thấp, đó là giữ cho các khoản chi phí cố định ở mức thấp nhất có thể. Chi phí cố định là những hóa đơn hàng tháng mà bạn bắt buộc phải trả, dù bạn muốn hay không, bao gồm tiền thuê nhà, tiền điện nước, bảo hiểm, tiền điện thoại và bất kỳ dịch vụ đăng ký định kỳ nào mà bạn đang sử dụng. Những khoản chi tiêu này như các luống tài chính, bởi vì một khi bạn đã cam kết với chúng sẽ âm thầm hút cạn nguồn lực của bạn tháng này qua tháng khác, mà bạn thậm chí không cần phải suy nghĩ đến. Đây chính là nơi mà phần lớn mọi người mắc sai lầm nghiêm trọng đầu tiên. Họ tính toán khả năng chi trả của mình dựa trên con số thu nhập ghi trên giấy, thay vì số tiền thực tế họ có thể sử dụng mỗi tháng. Nếu bạn có mức thu nhập khoảng 120 triệu đồng một năm, điều đó tương đương với 10 triệu đồng mỗi tháng để xoay sở toàn bộ cuộc sống. Nhưng rất nhiều người lại hành xử như thể mình đang có 12 hoặc 13 triệu mỗi tháng, và đó là lúc mọi thứ bắt đầu trượt khỏi tầm kiểm soát. Quy tắc vàng khi sống với ngân sách eo hẹp là giữ chi phí ở dưới 30% thu nhập thực tế. Nhưng thành thật mà nói, nếu có thể thấp hơn nữa thì càng tốt. Điều đó có nghĩa là với mức thu nhập 10 triệu đồng mỗi tháng, bạn không nên chi quá 3 triệu đồng cho tiền nhà. Tôi biết một số bạn đang nghĩ rằng điều đó gần như không thể, nhưng hãy nghe tôi chia sẻ một vài chiến lược thực tế có thể giúp bạn tiến gần hơn tới điều này. Đầu tiên, hãy xem xét khái niệm house hacking.
ở kết hợp cho thuê để giảm chi phí nhà ở. Nghe có vẻ hơi phức tạp nhưng thực tế khá đơn giản. Bạn tìm một căn nhà hoặc không gian có thể chia tách. Bạn ở một phần và cho thuê phần còn lại. Khoản tiền thuê thu được có thể trang trải phần lớn, thậm chí toàn bộ chi phí nhà ở của bạn. Tôi biết một người mua một căn hộ nhỏ ở khu vực ven thành phố với giá khoảng 1,2 tỷ, sống ở một phần và phần còn lại cho thuê. Tiền thu về đủ để trả gần hết khoản vay và chi phí liên quan, khiến chi phí nhà ở hàng tháng của anh ấy giảm từ khoảng 4 triệu đồng xuống gần như bằng không. Nếu mua nhà chưa phải là lựa chọn khả thi đối với bạn, thì thuê trọ hoặc ở chung với người khác sẽ là người bạn tốt nhất của bạn. Chia sẻ một căn phòng 2 phòng ngủ giữa hai người thường rẻ hơn đáng kể so với việc thuê một phòng riêng hoặc studio một mình. Thêm vào đó, bạn còn được hưởng lợi từ việc chia sẻ tiền điện, nước, internet và thậm chí cả chi phí ăn uống nếu bạn phối hợp tốt với người ở cùng. Một lựa chọn khác mà rất nhiều người nên nghiêm túc cân nhắc là chênh lệch chi phí theo khu vực địa lý. Nói đơn giản hơn, chuyển đến nơi có chi phí sinh hoạt thấp hơn. Nếu hiện tại bạn đang trả khoảng 5 triệu đồng mỗi tháng cho một phòng trọ nhỏ ở khu vực đắt đỏ, thì với số tiền đó bạn hoàn toàn có thể thuê được một căn nhà rộng rãi hơn ở các khu vực ven đô hoặc tỉnh lân cận. Đúng vậy, bạn có thể sẽ kiếm được ít hơn một chút, nhưng nếu chi phí nhà ở của bạn giảm đi 2 triệu đến 3 triệu đồng mỗi tháng, thì thực chất bạn đã tự tăng đáng kể sức mua của mình. Bây giờ hãy nói đến một vấn đề nhạy cảm mà rất ít người muốn đề cập khi bàn về cuộc sống thu nhập thấp. Chi phí đi lại có thể phá vỡ hoàn toàn ngân sách của bạn nếu bạn không cẩn thận. Tổng chi phí đi lại mỗi năm bao gồm trả góp xe, xăng xe, bảo hiểm và bảo dưỡng thường rơi vào khoảng 20 đến 40 triệu đồng trên một năm, và có thể cao hơn nếu bạn mua xe vượt quá khả năng tài chính của mình. Khi bạn chỉ sống với mức thu nhập khoảng 120 triệu đồng một năm, việc dành ra 1/3 thu nhập cho việc đi lại chẳng khác nào tự đẩy mình vào bế tắc tài chính. Đây là sự thật phũ phàng về xe cộ và ngành công nghiệp ô tô, xe máy. Không muốn bạn nhận ra, một chiếc xe mới bóng bẩy trả góp đều đặn hàng tháng có thể khiến bạn cảm thấy mình đã ổn, nhưng trên thực tế nó rất có thể là rào cản lớn nhất giữa bạn và sự ổn định tài chính. Mỗi tháng bạn gửi 3 đến 4 triệu đồng cho khoản trả góp xe là số tiền bạn đã đánh mất cơ hội dùng để xây dựng quỹ dự phòng, trả nợ hoặc đầu tư cho tương lai. Giải pháp ở đây không nhất thiết là phải sống mà không hề có phương tiện, mà là bạn cần cực kỳ có chiến lược trong việc lựa chọn phương tiện. Lựa chọn khôn ngoan nhất thường là mua một chiếc xe hoặc phương tiện đáng tin cậy, chi phí thấp, và nếu có thể hãy trả bằng tiền mặt để tránh gánh nặng tài chính kéo dài với bạn. Có thể tầm thu nhập này bạn chưa có thể mua được một chiếc ô tô, nhưng những chiếc xe máy đã 5 năm tuổi có thể không thu hút sự chú ý của bạn, nhưng nó vẫn đưa bạn từ điểm A đến điểm B trong nhiều năm, mà gần như không tốn kém gì ngoài tiền xăng và bảo dưỡng cơ bản. Tôi thà lái một chiếc xe bình thường và có tiền tiết kiệm trong ngân hàng, còn hơn lái một chiếc xe trông thật ấn tượng nhưng tháng nào cũng cạn tiền. Nếu bạn nhất thiết phải mua xe trả góp thì đừng bao giờ, và tôi nhấn mạnh là đừng bao giờ vay nhiều hơn số tiền mà bạn có thể trả hết trong vòng 2 năm. Các khoản vay mua xe dài hơn 24 tháng thực chất là những công cụ phá hoại tài sản, được ngụy trang với hình thức trả góp hàng tháng nghe có vẻ thì nhẹ nhàng. Ngân hàng và công ty tài chính rất thích các khoản vay 60 tháng, bởi vì họ kiếm được nhiều tiền hơn từ lãi suất, nhưng bạn hãy nên tránh chúng. Đối với những người sống ở các khu vực có hệ giao thông công cộng tốt, hãy nghiêm túc cân nhắc xem bạn có thực sự cần một chiếc ô tô hay một chiếc xe máy mới hay không. Giữa xe buýt, taxi, Grab và thỉnh thoảng thuê xe cho những chuyến đi dài hơn, bạn có thể nhận ra rằng không sở hữu ô tô và những chiếc xe cực kỳ bóng bẩy giúp bạn tiết kiệm được vài triệu đồng mỗi tháng, đồng thời còn cho bạn thời gian để đọc sách hoặc làm việc trong lúc di chuyển, thay vì phải đối mặt với căng thẳng giao thông hàng ngày. Thực phẩm là một lĩnh vực khác mà rất nhiều người chi tiêu quá mức mà không nhận ra tác động lớn của nó đến tình hình tài chính tổng thể. Ở Việt Nam, một hộ gia đình trung bình có thể chi khoảng 60 triệu đến 80 triệu đồng mỗi năm cho ăn uống, trong đó một phần rất lớn dành cho ăn ngoài và đồ ăn mang về. Khi bạn sống với mức thu nhập khoảng 120 triệu đồng một năm, việc chi 35 đến 40 triệu đồng mỗi năm cho các bữa ăn ngoài là một sự xa xỉ mà bạn không thể duy trì nếu bạn thực sự muốn xây dựng sự ổn định tài chính. Còn nếu mà bạn không muốn thì cứ ăn thoải mái. Nhưng đây là điều mà hầu hết mọi người hiểu sai.
về việc nấu ăn tại nhà. Họ cho rằng ăn uống lành mạnh đồng nghĩa với việc phải ăn những bữa ăn nhạt nhẽo, nhàm chán và đứng bếp hàng giờ mỗi ngày. Suy nghĩ đó hoàn toàn sai lầm. Chỉ cần một chút kế hoạch cơ bản và một vài kỹ năng quan trọng, bạn hoàn toàn có thể ăn ngon hơn phần lớn mọi người. Trong khi chỉ tốn một phần nhỏ chi phí ăn uống, chìa khóa để ăn ngon với ngân sách eo hẹp bắt đầu từ việc lên kế hoạch cho bữa ăn, nhưng không phải là cơn ác mộng với những bản tính phức tạp mà nhiều chuyên gia tài chính thường khuyên dùng. Ở đây tôi đang nói đến một cách lập kế hoạch rất đơn giản và thực tế, chỉ mất khoảng 15 phút mỗi tuần. Hãy chọn một ngày cố định, thường là Chủ nhật, để lên kế hoạch cho các bữa ăn trong tuần tới. Điều này không có nghĩa là bạn trở thành đầu bếp giỏi chỉ sau một đêm đâu nha. Mục đích là tránh những quyết định tốn kém trong lúc đói bụng, khi bạn không biết ăn gì và buộc phải gọi đồ ăn bên ngoài. Hãy bắt đầu với những nguyên liệu cơ bản có thể sử dụng theo nhiều cách khác nhau trong suốt cả tuần: gạo, đậu, trứng, đùi gà, khoai tây, hành tây và bất kỳ loại rau nào đang được giảm giá trong tuần đó. Những nguyên liệu này nghe có vẻ đơn giản khi đứng riêng lẻ, nhưng chúng thực chất là nền tảng của vô số bữa ăn ngon miệng. Bạn có thể biến chúng thành món xào, món súp, bữa sáng hoặc các món hầm no bụng với chi phí chỉ khoảng, thậm chí là chỉ 20.000 đồng cho đến 60.000 đồng mỗi phần, thay vì là 250 đến 300.000 đồng cho những phần ăn tương tự tại nhà hàng. Đây là một bí quyết có thể thay đổi toàn bộ cuộc chơi, nhưng hầu hết mọi người lại bỏ qua. Hãy học cách yêu chiếc tủ đông của bạn. Khi bạn thấy thịt được giảm giá vì sắp đến hạn sử dụng, hãy mua và đông lạnh ngay lập tức. Khi bạn nấu một nồi lớn món hầm hoặc súp, hãy đông lạnh một nửa, chia thành từng phần nhỏ. Việc này tạo ra một thư viện thực phẩm tiện lợi cá nhân của riêng bạn, với chi phí chỉ bằng một phần rất nhỏ so với việc mua các bữa ăn đông lạnh hoặc đồ ăn sẵn ngoài cửa hàng. Và bây giờ hãy nói một chút về tâm lý học khi bạn đi mua sắm ở siêu thị. Và tôi nói nhỏ cái này cho bạn nghe nè. Các siêu thị được thiết kế để lấy tiền của bạn hiệu quả nhất có thể. Họ đặt những mặt hàng đắt tiền nhất ngay tầm mắt, sử dụng mùi hương để kích thích cảm giác thèm ăn và bố trí các món mua sắm ngẫu hứng ở khắp mọi nơi. Đi mua sắm khi đang đói bụng cũng giống như đi vào sòng bạc khi bạn đang cần tiền gấp. Trong những tình huống như vậy, nhà cái luôn là người chiến thắng. Vì thế, luôn luôn đi mua sắm với một danh sách và tuân thủ nghiêm ngặt danh sách đó. Nếu một món hàng không có trong danh sách, bạn không được mua nó, chấm hết. Điều này nghe có vẻ cực đoan, nhưng khi bạn có một nguồn lực tài chính hạn chế thì mỗi khoản mua sắm không theo kế hoạch sẽ đẩy một khoản chi phí quan trọng khác ra khỏi ngân sách của bạn. Một gói đồ ăn vặt khoảng 120.000 đồng có vẻ không đáng kể, nhưng nó hoàn toàn có thể là sự khác biệt giữa việc đủ tiền đổ xăng hoặc phải vay từ người khác. Giờ chúng ta hãy bàn về một vấn đề khiến nhiều người cảm thấy khó chịu nhưng bắt buộc phải được thảo luận ở đây. Chi phí giải trí và các mối quan hệ xã hội có thể làm đảo loạn hoàn toàn ngân sách eo hẹp của bạn nếu bạn không có chiến lược rõ ràng. Điều này không có nghĩa là bạn phải sống khép kín và không bao giờ ra khỏi nhà hoặc từ bỏ cuộc sống của mình. Nó có nghĩa là bạn cần sáng tạo hơn trong cách tận hưởng cuộc sống và học cách tìm thấy niềm vui từ những trải nghiệm không cần tiêu quá nhiều tiền. Áp lực phải duy trì mối quan hệ xã hội có thể rất lớn đối với bạn, đặc biệt khi bạn bè hoặc người thân xung quanh của bạn có thu nhập cao hơn và thói quen chi tiêu khác biệt. Khi mọi người xung quanh liên tục đề xuất những nhà hàng đắt tiền hoặc các hoạt động cuối tuần tốn kém, bạn rất dễ cảm thấy mình bị bỏ rơi hoặc xấu hổ về tình hình tài chính của mình. Nhưng đây là điều tôi học được khi quan sát những người làm tốt chuyện này. Những người phù hợp trong cuộc sống của bạn sẽ hiểu và ủng hộ mục tiêu tài chính của bạn. Còn những người không phù hợp sẽ khiến bạn cảm thấy tệ chỉ vì bạn chọn trách nhiệm với tiền bạc. Thay vì lúc nào cũng là người từ chối lời mời, hãy trở thành người chủ động đề xuất các hoạt động thay thế thay vì đi ăn nhà hàng. Hãy tổ chức những bữa ăn chung tại gia đình thay vì các địa điểm giải trí đắt tiền. Hãy rủ nhau đi bộ, dã ngoại hoặc tham quan các bảo tàng và không gian văn hóa miễn phí. Lên kế hoạch cho những bữa tối chơi trò chơi hoặc xem phim tại nhà. Bạn thường sẽ nhận ra mọi người thực sự thích những hoạt động này hơn bởi vì chúng thoải mái hơn, cho phép trò chuyện nhiều hơn thay vì phải cố gắng nói chuyện giữa tiếng ồn ào của nhà hàng đông đúc. Thư viện đã trở thành những kho báu giải trí mà phần lớn người lớn hoàn toàn bỏ qua. Ngoài sách, một số thư viện còn có không gian sáng tạo với các thiết bị mà bạn có thể sử dụng miễn phí.
Tất cả những điều này giống như việc bạn được tiếp cận các nguồn tài nguyên và hình thức giải trí trị giá hàng chục triệu đồng mỗi năm và bạn có thể được quyền sử dụng. Các cửa hàng đồ cũ và cửa hàng ký gửi nên trở thành người bạn thân nhất của bạn khi cần mua quần áo hoặc đồ dùng gia đình. Quan niệm tiêu cực về việc mua sắm đồ đã qua sử dụng hoàn toàn lỗi thời. Và thành thật mà nói, khá nực cười nếu bạn suy nghĩ kỹ. Tại sao bạn lại trả giá đầy đủ cho một món đồ khi bạn hoàn toàn có thể mua chính món đồ đó với mức giá chỉ bằng khoảng 20%? Một số người có gu thẩm mỹ tốt nhất mà tôi biết đều mua sắm ở các cửa hàng đồ cũ. Không phải vì buộc phải làm vậy mà vì họ nhận ra rằng đơn giản là cách mua sắm thông minh hơn. Đây là một sự thật thay đổi về tư duy có thể làm thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về việc mua sắm. Trước khi mua bất cứ thứ gì không thực sự thiết yếu, hãy dừng lại và tính xem món đồ đó tương đương với bao nhiêu giờ làm việc của bạn. Nếu trung bình bạn kiếm được khoảng 60.000 đồng mỗi giờ và bạn đang cân nhắc mua một món đồ trị giá 300.000 đồng, thì điều đó có nghĩa với 5 giờ lao động của bạn. Lúc này hãy tự hỏi, món đồ đó có thực sự xứng đáng với 5 giờ thời gian và năng lượng của bạn hay không? Đôi khi câu trả lời sẽ là có, nhưng phần lớn thời gian bạn sẽ nhận ra rằng rất nhiều khoản mua sắm không đáng để đánh đổi. Khi bạn nhìn chúng dưới góc độ thời gian thực tế của bạn đã bỏ ra để kiếm được số tiền đó, quỹ dự phòng khẩn cấp trở nên càng quan trọng hơn khi bạn sống với mức thu nhập thấp. Bởi vì bạn rất ít dư địa để xử lý các khoản chi phí bất ngờ. Hầu hết các chuyên gia tài chính đều khuyên bạn nên có từ 3 đến 6 tháng chi phí sinh hoạt trong quỹ dự phòng khẩn cấp. Nhưng khi bạn bắt đầu với ngân sách eo hẹp thì ngay cả 2.500.000 đồng tiết kiệm cũng có thể ngăn một rắc rối nhỏ biến thành một thảm họa tài chính lớn. Hãy bắt đầu xây dựng quỹ dự phòng khẩn cấp từ những khoản rất nhỏ. Ngay cả việc tiết kiệm được 50 cho đến 250.000 đồng mỗi tuần cũng sẽ tích lũy nhanh hơn bạn tưởng. Mục tiêu không phải có ngay hàng chục triệu đồng. Mục tiêu là xây dựng thói quen ưu tiên chi tiêu cho bản thân và tạo ra một lớp đệm an toàn giữa bạn và những rủi ro tài chính. Khi bạn tiết kiệm được 2.500.000 đồng đầu tiên, bạn sẽ ngạc nhiên về cảm giác an tâm hơn rất nhiều, chỉ vì bạn biết rằng mình có thể xử lý những khoản chi tiêu nhỏ bất ngờ mà không cần hoảng loạn hay bối rối gì cả. Một trong những chiến lược hiệu quả nhất để sống ổn với ít tiền là học cách phân biệt rõ ràng giữa những gì bạn muốn và những gì bạn thực sự cần. Các thông điệp tiếp thị mỗi ngày liên tục dội vào chúng ta những lý do vì sao chúng ta cần thiết bị mới nhất, xu hướng thời trang mới nhất hoặc những nâng cấp lối sống hào nhoáng hơn. Nhưng khi bạn đang làm việc với nguồn lực tài chính hạn chế của mình, việc bị cuốn theo những thông điệp này có thể khiến bạn bị mắc kẹt trong vòng xoáy căng thẳng tiền bạc nhiều năm. Sự thật là phần lớn những thứ chúng ta nghĩ là nhu cầu, thực chất chỉ là những mong muốn mà người khác đã thuyết phục chúng ta tin vào. Bạn không cần chiếc điện thoại thông minh đời mới nhất nếu chiếc hiện tại vẫn hoạt động rất tốt. Bạn không cần thẻ thành viên phòng tập nếu bạn hoàn toàn có thể tập luyện tại nhà hoặc ngoài chơi. Và bạn không cần truyền hình cáp đắt tiền khi các dịch vụ xem nội dung trực tuyến có chi phí thấp hơn rất nhiều, nhưng lại cung cấp nhiều nội dung hơn mức bạn có thể xem hết đấy. Điều này không có nghĩa là sống một cuộc sống tẻ nhạt, không bao giờ mua sắm bất cứ thứ gì ngoài những nhu yếu phẩm thiết yếu. Nó có nghĩa là bạn cần có chủ đích trong việc mua sắm và đảm bảo rằng mọi khoản chi phù hợp với giá trị và ưu tiên của bạn, thay vì chỉ phản ứng theo những thông điệp tiếp thị mà bạn vừa bắt gặp gần đây. Việc xây hệ thống và thói quen trở nên cực kỳ quan trọng khi bạn đang quản lý một ngân sách rất eo hẹp, bởi vì không có chỗ cho sai sót hay sự bất cẩn tài chính nào cả. Hãy thiết lập chuyển khoản tự động vào khoản tiết kiệm, ngay cả khi chỉ là 600.000 đồng mỗi tháng. Sử dụng một ứng dụng đơn giản hoặc một bảng tính cơ bản để theo dõi chi tiêu. Bạn biết chính xác tiền của mình đang đi đâu, lên lịch kiểm tra tài chính định kỳ với chính bản thân để xem xét tình hình và điều chỉnh khi cần thiết. Mục tiêu không phải là tạo ra những hệ thống phức tạp, rườm rà, đòi hỏi hàng giờ để duy trì. Mục tiêu là tạo ra những thói quen đơn giản giúp bạn luôn đi đúng hướng mà không cần tiêu tốn quá nhiều năng lượng tinh thần hay liên tục đưa ra những quyết định liên quan đến tiền bạc. Khi sống với mức thu nhập khoảng 120 triệu đồng một năm trở xuống, bạn cũng cần phải quyết liệt loại bỏ các dịch vụ đăng ký và các khoản chi phí định kỳ. Tôi dám chắc rằng những khoản này sẽ sinh sôi nhanh hơn bạn tưởng nếu không ai để ý chúng. Bạn đăng ký một dịch vụ xem nội dung trực tuyến để xem một chương trình rồi quên mất.
và đột nhiên bạn vẫn đang trả 300.000 đồng mỗi tháng cho một dịch vụ mà bạn đã không sử dụng trong suốt 6 tháng. Lặp lại điều này với 5 hoặc 6 dịch vụ khác nhau và bạn vừa phung phí khoảng 1,5 triệu đến 1,8 triệu đồng mỗi tháng vào những thứ kỹ thuật số không mang lại giá trị thực sự cho bạn. Đây là một bài tập đơn giản nhưng có thể khiến bạn giật mình. Hãy xem lại sao kê ngân hàng trong 3 tháng gần nhất và đánh dấu tất cả các khoản chi phí định kỳ. Bạn rất có thể sẽ phát hiện ra những gói đăng ký mà bạn hoàn toàn quên mất. Phần mềm bạn đăng ký trong giai đoạn tập trung làm việc rồi không còn dùng nữa. Thẻ thành viên phòng tập mà bạn chưa sử dụng kể từ khi kế hoạch đầu năm tan vỡ vào tháng 2. Việc hủy bỏ các gói đăng ký không sử dụng giống như nhặt được tiền trong đệm ghế sofa. Chỉ khác ở chỗ số tiền này lớn hơn rất nhiều và nó quay trở lại với bạn mỗi tháng. Mô hình kinh tế đăng ký dịch vụ được thiết kế để việc hủy bỏ trở nên khó khăn nhất có thể. Họ cho phép bạn đăng ký chỉ bằng một cú nhấp chuột, nhưng lại yêu cầu bạn phải gọi điện trong giờ hành chính hoặc lần mò qua hàng loạt các trang web chỉ để hủy. Đừng để điều này làm bạn nản lòng. 15 phút bất tiện nhỏ đó có thể giúp bạn tiết kiệm khoảng 5 triệu đến 7 triệu đồng trong một năm. Giờ hãy cùng bàn về vấn đề khiến nhiều người cảm thấy khó chịu không kém, nhưng lại có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình tài chính của bạn. Đó là vòng tròn xã hội và những người bạn dành thời gian ở bên, có tác động rất lớn đến thói quen chi tiêu của bạn. Nếu bạn thường xuyên ở cạnh những người không ngần ngại chi khoảng 1.200.000 đồng cho một buổi ăn uống hay đồ uống, hoặc mua sắm bất đồng các món đồ công nghệ đắt tiền, bạn sẽ thấy mình dần dần cũng làm điều tương tự, ngay cả khi điều đó không phù hợp với mục tiêu tài chính của bạn. Điều này không có nghĩa là bạn cần phải bỏ rơi tất cả bạn bè và trở thành một người sống khép kín về mặt tài chính. Nó có nghĩa là bạn cần nhận thức rõ áp lực xã hội ảnh hưởng đến quyết định chi tiêu của mình như thế nào và chủ động xây dựng các chiến lược để xử lý những tình huống này. Khi bạn bè đề nghị những hoạt động tốn kém, đừng chỉ nói rằng bạn không đủ khả năng chi trả rồi im lặng rồi rút lui. Hãy đề xuất những lựa chọn thay thế phù hợp với ngân sách của bạn nhưng vẫn cho phép bạn duy trì mối quan hệ và tận hưởng cuộc sống này. Hầu hết mọi người sẽ tôn trọng sự trung thực của bạn và thậm chí còn đánh giá cao việc bạn đưa ra nhiều lựa chọn khác nhau. Nếu bạn đang phải đối mặt với bạn bè hoặc người thân không hiểu hoặc không ủng hộ những giới hạn tài chính của bạn, thì điều đó thực sự là một thông tin rất giá trị về tính cách của họ. Những người gây áp lực buộc bạn phải tiêu số tiền mà bạn không có, hoặc khiến bạn cảm thấy tệ chỉ vì bạn đang quản lý tài chính một cách có trách nhiệm, thực chất không đặt lợi ích tốt nhất của bạn lên hàng đầu. Thực tế là sống tốt với mức thu nhập khoảng 120 triệu đồng một năm hoặc thấp hơn không phải là điều không thể. Trên thực tế, một khi bạn đã quen với cách sống này, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhõm và tự do hơn rất nhiều. Bạn sẽ ngủ ngon hơn khi biết mình không bị ngập trong nợ nần. Bạn sẽ bớt căng thẳng hơn về việc tiền bạc, bởi vì bạn xây dựng được những hệ thống tài chính đơn giản nhưng hiệu quả. Và thậm chí bạn có thể nhận ra rằng một số khoảnh khắc hạnh phúc nhất trong cuộc sống của mình gần như không tốn tiền. Những chiến lược mà chúng ta đã đề cập đến hôm nay không phải là những bí quyết mang tính cách mạng gì cả. Chúng chỉ là những điều hiển nhiên nhưng lại trở nên hiếm hoi một cách đáng ngạc nhiên trong cách mọi người đang tiêu tiền. Hãy bắt đầu bằng 1 hoặc 2 thay đổi nhỏ, tạo đà từng bước và bạn sẽ thấy áp lực tài chính biến mất nhanh hơn cả sự hào hứng của bạn bè đối với những nhà hàng đắt tiền khi bạn đề nghị chia đều hóa đơn.